Xin chào tất cả mọi người đã quay trở lại với kênh của Sang nhé. Hôm nay mình sẽ đưa các bạn đến với một hành trình vô cùng đặc biệt. Một chuyến dự ngoan qua những cảnh quan tưởng chừng như chỉ có trong phim khoa học viễn tưởng hay những câu chuyện cổ tích. Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những hồ nước có màu sắc kỳ lạ nhất hành tinh. Đây không phải là sản phẩm của Photoshop hay bất kỳ công nghệ chỉnh sửa nào đâu nha, mà hoàn toàn là những tuyệt tác có thật của mẹ thiên nhiên. Sang tin chắc rằng sau video này, các bạn sẽ phải trầm trồ kinh ngạc. Các bạn đã bao giờ tưởng tượng mình đang đứng trước một hồ nước màu hồng như kẹo dâu, hay một mặt họ xanh ngọc bích lấp lánh dưới ánh nắng chưa? Thậm chí, có những nơi hồ nước lại mang một màu đỏ rực như máu, tạo nên một khung cảnh vừa hùng vĩ, lại vừa có chút gì đó ma mị, huyền bí. Trong video ngày hôm nay, Sang và các bạn sẽ cùng nhau du lịch qua màn ảnh đi từ châu Úc xa xôi đến châu Phi hoang dã, rồi vòng qua châu Á và cả châu Mỹ nữa. Điểm đến đầu tiên trong hành trình của chúng ta là một nơi thực sự đặc biệt, một viên ngọc quý của nước Úc xa xôi. Sang đang muốn nói đến hồ Hillier. Điều khiến hồ nước này trở nên nổi tiếng toàn thế giới chính là màu hồng kẹo cao su vô cùng độc đáo và bắt mắt. Hãy thử tưởng tượng xem, giữa một hòn đảo được bao phủ bởi rừng bạch đàn xanh mượt và được viện quanh bởi bãi cát trắng mịn, lại nổi bật lên một hồ nước màu hồng rực rỡ. Trong một thời gian dài, các nhà khoa học đã đau đầu đi tìm lời giải cho màu sắc kỳ lạ này. Rất nhiều giả thuyết đã được đưa ra. Thủ phạm chính tạo nên màu hồng cho họ Hillier là sự kết hợp của một loại vi khuẩn ưa mặn có tên là Salinibacter ruber và một loại vi tạo gọi là Dunaliella salina. Loài vị tạo Dunaliella salina, để tự bảo vệ mình khỏi ánh nắng mặt trời gay gắt và nồng đỏ muối cao, đã sản sinh ra một lượng lớn beta-carotene, một sắc tố hữu cơ có màu đỏ cam. Điều thú vị nhất là màu hồng của họ Hillier không hề thay đổi. Ngay cả khi bạn múc nước họ vào một cái chai, màu hồng ấy vẫn giữ nguyên. Mặc dù có màu sắc lạ và nồng đỏ muối cao, nước hồ Hillier được cho là an toàn cho con người. Tuy nhiên, việc tiếp cận họ khá khó khăn vì nó nằm ở một hòn đảo xa xôi và được bảo vệ nghiêm ngặt. Tạm biệt nước Úc xinh đẹp, chúng ta hãy cùng nhau bay đến châu Phi, cụ thể là miền Bắc Tanzania, để khám phá một hồ nước mang vẻ đẹp đầy ma mị và có phần đáng sợ. Đó chính là hồ Natron, hay còn được mệnh danh là hồ máu hoặc hồ hóa đá. Nhìn từ trên cao, hồ Natron trải dài với một màu đỏ cầm rực rỡ, đôi khi là độ sẫm như máu, tạo nên một cảnh tượng vừa hùng vĩ lại vừa khiến người ta có chút e dè. Màu sắc này không phải là một dấu hiệu của sự sống trù phú, mà ngược lại, nó là lời cảnh báo về một môi trường cực kỳ khắc nghiệt, một trong những môi trường khắc nghiệt nhất trên trái đất. Nguyên nhân chính tạo nên màu đỏ đặc trưng của họ Natron là do sự hiện diện của các vi sinh vật ưa mặn, hay còn gọi là halophile. Điều làm nên sự đáng sợ của họ Natron chính là độ kiềm cực cao của nó. Điều này khiến cho độ pH của nước họ có thể lên tới 10,5, tương đương với ammoniac đậm đặc. Bất kỳ con vật nào không mấy bị rơi xuống hồ, như chim hay dơi, sẽ nhanh chóng bị vôi hóa. Cơ thể chúng bị bao bọc bởi một lớp vỏ cung của natri carbonate và trông như những bức tường đá. Tuy nhiên, giữa môi trường chết chóc đó, vẫn có một loài vật có thể sinh tồn và phát triển một cách thần kỳ. Đó chính là loài hồng hác nhỏ. Hồ Natron chính là nơi sinh sản quan trọng nhất trên thế giới của loài chim này. Vẫn ở lại với lục địa châu Phi, chúng ta sẽ di chuyển về phía Tây, đến với đất nước Senegal để chiêm ngưỡng một hồ nước màu hồng khác. Sang muốn giới thiệu với các bạn hồ Red Bar, hay còn được người dân địa phương trìu mến gọi là Lac Rose, có nghĩa là hồ hồng. Nằm cách thủ đô Dakar không xa, hồ Red Bar nổi bật với sắc hồng dâu tây ngọt ngào. Khung cảnh những chiếc thuyền pirogue truyền thống lượn lờ trôi trên mặt hồ màu hồng, bên cạnh những đồng muối trắng tinh được vung lên dọc bờ hồ. Tương tự như hồ Hillier ở Úc, màu hồng của hồ Red Bar cũng được tạo ra bởi loài vị tạo Dunaliella salina. Hàm lượng muối ở hồ Red Bar cao đến mức đáng kinh ngạc, ở một số khu vực nó có thể đạt tới 40%. Nồng độ muối cao như vậy khiến cho nước hồ có sức nổi rất lớn, con người có thể dễ dàng nổi trên mặt nước mà không cần phao, giống như ở biển chết vậy. Hồ Red Bar không chỉ là một kỳ quan thiên nhiên thu hút khách du lịch, mà nó còn là một nguồn sống quan trọng của người dân địa phương. Hoạt động khai thác muối đã diễn ra ở đây từ rất lâu đời. Hàng ngày, những người đàn ông sẽ giẫm mình trong làn nước mặn, dùng gậy dài để cào lớp muối kết tinh dưới đáy hồ lên thuyền.
Để bảo vệ làn da của mình khỏi sự ăn mòn của nước muối, họ thường bôi một lớp bơ hạt mờ lên khắp cơ thể. Sau đó, những người phụ nữ sẽ mang muối lên bờ, lọc sạch và phơi khô dưới ánh nắng mặt trời châu Phi. Sự tương tác hài hòa giữa con người và thiên nhiên đã tạo nên một nét văn hóa độc đáo cho vùng đất xung quanh họ Red Bar. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau vượt Đại Tây Dương để đến với Nam Mỹ, cụ thể là vùng cao nguyên Altiplano ở phía tây nam Bolivia. Nơi đây ẩn giấu một viên ngọc quý khác của thiên nhiên, đó là Laguna Colorada hay đạm phá màu đỏ. Nằm ở độ cao hơn 4.200 mét so với mức nước biển, trong khu bảo tồn động vật hoang dã quốc gia Andean Eduardo Avaroa, hồ nước nông này trải rộng với một màu đỏ rực rỡ, xen lẫn với những hòn đảo muối borax màu trắng, tạo nên một sự tương phản màu sắc vô cùng ấn tượng. Khung cảnh này trông giống như một ban màu của một họa sĩ tài ba, với những gấm màu nóng bỏng nổi bật trên nền trời xanh biếc và những ngọn núi lửa hùng vĩ bao quanh. Màu đỏ đặc trưng của Laguna Colorada không phải do vi khuẩn như những hồ nước mà chúng ta đã tìm hiểu trước đó. Nguyên nhân chính ở đây là do sự kết hợp của các trạm tích màu đỏ và sự phát triển mạnh mẽ của một số loài tạo nhất định trong nước họ. Giống như hồ Natron ở Tanzania, Laguna Colorada cũng là một thiên đường cho các loài hồng hạc. Đây là nơi sinh sản quan trọng của 3 trong số 6 loại hồng hạc trên thế giới, bao gồm hồng hạc Andes, hồng hạc Chile và hồng hạc James quý hiếm. Hàng chục ngàn con hồng hạc tụ tập về đây để kiếm ăn. Chúng dùng chiếc mổ đặc biệt của mình để lọc các loài tạo và vi sinh vật trong làn nước nông. Hình ảnh đàn hồng hạc với bộ lông hồng nhất duyên dáng sai bước trên mặt hồ đỏ rực, dưới chân những ngọn núi lửa phủ tuyết trắng, thực sự là một cảnh tượng thiên nhiên kỳ vị và khó quên. Tiếp theo, hãy cùng Sang quay trở lại châu Á và đến với một hòn đảo xinh đẹp của Indonesia, đảo Flores. Trên đỉnh của ngọn núi lửa Kelimutu có một hiện tượng thiên nhiên độc nhất vô nhị đang chờ đợi chúng ta. Đó không chỉ là một, mà là 3 hồ miệng núi lửa nằm cạnh nhau. Và điều kỳ diệu là mỗi hồ lại mang một màu sắc hoàn toàn khác nhau. 3 hồ này được biết đến với cái tên chung là hồ Kelimutu. 3 hồ nước này có tên riêng và mang những ý nghĩa tâm linh sâu sắc đối với người dân Leo địa phương. Họ ở phía tây nhất có tên là Tiwu Ata Mambupu, nghĩa là hồ của người già, thường có màu xanh lam đậm. Điều khiến các nhà khoa học và du khách kinh ngạc nhất chính là màu sắc của 3 hồ này không cố định, mà có thể thay đổi một cách khó lường. Một hồ đang có màu xanh ngọc có thể chuyển sang màu trắng, xanh lam hoặc thậm chí là đỏ. Nguyên nhân của sự thay đổi màu sắc kỳ diệu này được cho là do phản ứng hóa học của các khoáng chất có trong họ với khí núi lửa phun lên từ bên dưới. Khi các loại khí như lưu huỳnh dioxide, hydrosulfua và hydrochlorua hòa tan vào nước, chúng sẽ tạo ra một môi trường axit mạnh và phản ứng với các khoáng chất trong đá. Quá trình oxy hóa, khu này sẽ làm thay đổi trạng thái hóa học của các nguyên tố như sắt, mangan và lưu huỳnh, từ đó làm thay đổi màu sắc của nước. Sự thay đổi nồng độ của các loại khí và khoáng chất theo thời gian chính là nguyên nhân khiến màu sắc của các hồ Kelimutu biến đổi không ngừng. Hành trình của chúng ta sẽ tiếp tục đến với một quốc gia nổi tiếng với những cảnh quan thiên nhiên hùng vĩ, đó chính là New Zealand. Nằm trong công viên quốc gia Tongariro, một di sản thế giới được UNESCO công nhận, có một chuỗi hồ nước nhỏ nhưng sở hữu một vẻ đẹp vô cùng cuốn hút, đó là các hồ Emerald. Đúng như tên gọi của mình, các hồ nước này nổi bật với màu xanh ngọc lực bảo rực rỡ, một màu sắc sống động đến mức khó tin là có thật. Màu xanh ngọc bích đặc trưng của các hồ Emerald không phải đến từ các loài vi sinh vật, mà nó là kết quả của các quá trình địa chất. Các hồ này thực chất là những miếng núi lửa cũ đã được lấp đầy bởi nước. Màu sắc của chúng được tạo ra bởi các khoáng chất bị rửa trôi từ các khu vực địa nhiệt xung quanh. Nước hồ hòa tan một lượng lớn các khoáng chất như lưu huỳnh và các oxit kim loại từ các miếng phun khí và suối nước nóng gần đó. Khung cảnh xung quanh các hồ Emerald cũng góp phần làm tăng thêm vẻ đẹp siêu thực của chúng. Các hồ nước nằm lọt thỏm giữa một cảnh quan núi lửa cằn cỗi, với những sườn dốc đầy sỏi đá màu đỏ và đen của núi Tongariro và núi Ngauruhoe, hay còn được biết đến là núi Doom trong phim Chúa tể những chiếc nhẫn. Mùi lưu huỳnh đặc trưng từ các lỗ phun khí gần đó luôn phảng phất trong không khí, nhắc nhở du khách rằng họ đang đứng trên một vùng đất vẫn còn đang hoạt động địa chất mạnh mẽ.
Sự tương phản giữa màu xanh sống động của hồ nước và sự hoang sơ, khắc nghiệt của cảnh quan xung quanh tạo nên một bức tranh thiên nhiên ấn tượng khó phai. Để chiêm ngưỡng vẻ đẹp của các hồ Emerald, du khách phải thực hiện một chuyến đi bộ đường dài khá thử thách. Tuy nhiên, phần thưởng nhận được hoàn toàn xứng đáng với công sức bỏ ra. Khi bạn leo lên đến đỉnh của Red Crater và nhìn xuống, toàn bộ vẻ đẹp của các hồ nước màu ngọc lục bảo sẽ hiện ra trước mặt bạn, lấp lánh dưới ánh nắng. Điểm đến cuối cùng trong cuộc hành trình ngày hôm nay sẽ đưa chúng ta đến với một thung lũng thần tiên ở tỉnh Tư Xuyên, Trung Quốc. Đó chính là Cửu Trại Câu, một khu bảo tồn thiên nhiên nổi tiếng thế giới với hệ thống các hồ nước đa sắc màu. Và viên ngọc quý nhất, bí ẩn nhất trong số đó chính là hồ Ngu Hoa, hay còn gọi là Five Flower Lake. Hồ nước này được mệnh danh là linh hồn của Cửu Trại Câu bởi vẻ đẹp huyền ảo và sự biến hóa màu sắc khôn lường của nó. Nước hồ trong vắt đến mức có thể nhìn thấy rõ những thân cây cổ thụ nằm vật ngang dưới đáy hồ. Một cảnh tượng vô cùng độc đáo. Điều làm nên sự kỳ diệu của hồ Ngũ Hoa chính là màu sắc của nó. Mặt hồ không chỉ có một màu, mà là sự pha trộn của rất nhiều gam màu khác nhau, từ xanh lam, xanh ngọc, xanh lá cây đầm cho đến vàng nhạt và cả màu hồ phách. Sự đa dạng màu sắc của hồ Ngũ Hoa là kết quả của một sự kết hợp phức tạp của nhiều yếu tố. Đầu tiên phải kể đến hàm lượng canxi carbonate và các loại thực vật thủy sinh có màu sắc khác nhau sống dưới đáy hồ. Ánh sáng mặt trời khi chiếu xuyên qua làn nước trong vật sẽ phản xạ lại từ những thám thực vật này, tạo ra các mảng màu khác nhau. Một điều thú vị nữa về hồ Ngu Hoa là nó không bao giờ đóng băng vào mùa đông, ngay cả khi các hồ khác trong khu vực Cửu Trại Câu đều bị băng tuyết bao phủ. Người dân địa phương tin rằng hồ nước này là một hồ thiên và có một mạch nước nóng ngầm chảy vào họ, giữ cho nước không bị đóng băng. Đứng trước vẻ đẹp của họ, người ta có cảm giác như đang lạc vào một cõi tiên, một nơi mà vẻ đẹp của thiên nhiên đã đạt đến đỉnh cao của sự hoàn mỹ. Vậy là hành trình khám phá những hồ nước kỳ lạ nhất hành tinh của chúng ta đã đến hồi kết thúc rồi. Từ màu hồng keo ngọt của họ Helios, màu đỏ ma mị của họ Natron, cho đến ba sắc màu biển ảo của họ Kelimutu và bằng màu rực rỡ của họ Ngu Hoa. Mọi nơi đều mang một vẻ đẹp độc nhất vô nhị, một câu chuyện riêng biệt. Sang thực sự hy vọng rằng qua video này, các bạn đã có những giây phút mãn nhãn và cảm nhận được sự vĩ đại, sáng tạo, không giới hạn của mẹ thiên nhiên. Thế giới của chúng ta thực sự còn ẩn chứa quá nhiều điều kỳ diệu đang cho được khám phá, phải không nào? Sang rất tò mò muốn biết, trong số 7 hồ nước mà chúng ta vừa cùng nhau đi qua, đâu là hồ nước để lại cho các bạn ấn tượng sâu sắc nhất? Đừng ngần ngại để lại bình luận ở phía dưới video để chia sẻ cảm nhận của mình nhé. Sang rất thích đọc những bình luận và trò chuyện cùng mọi người đó. Mọi ý kiến của các bạn đều là nguồn động lực to lớn để Sang tiếp tục thực hiện những video chất lượng hơn trong tương lai. Nếu các bạn yêu thích những nội dung khám phá về thiên nhiên và những điều kỳ thú trên thế giới như thế này, thì đừng quên dành cho Sang một lượt thích, chia sẻ video này đến bạn bè và người thân. Và quan trọng nhất, hãy nhấn nút đăng ký kênh và bắt chuông thông báo để không bỏ lỡ bất kỳ video thú vị nào sắp tới nhé. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng Sang trong suốt video ngày hôm nay. Xin chào và hẹn gặp lại tất cả mọi người trong những cuộc hành trình tiếp theo.